5,8 luôn rồi nè. 6,3 luôn. Ghê vậy, 7,6 luôn. Chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm chiếc ván trượt chở được người, sử dụng cái đáy đời giảm tốc này với motor 75. Motor 75. Mình đi chân vịt 1 tấc 8. Khi tháo đáy đời mình sẽ được như thế này. Mình sử dụng khúc nối mềm để truyền từ motor qua cái nhông này. Mình sẽ cắt điện trực tiếp 24V vào motor 75 thông qua điều tốc. Chiếc ván lướt. Chân vịt 1 tấc 8. Hay phần lái. Mình cấp điện trực tiếp 24V vào motor 75. Sử dụng công tắc để cấp nguồn. 12V mắc nối tiếp thành 24V. Con dây này kéo bật tắt công tắc.
dụng motor 75 nên chắc chắn chạy không được nhanh, các bạn đừng chê nha. Được không? Rồi đi gá thôi. Đó, lên ra nữa. Có một tì vết luôn. Đó, cầm cào không? Cào giờ đang nóng nữa. Gần năm, hơn năm rồi chứ. Dây. Nó chạy vô nước rồi vậy. Không, mày ngồi mày cắm đầu nó chạy nhanh hơn cái gì vậy ta? Phải không? Rất là không? Thôi hồi nãy ngồi theo tư thế này thấy lướt hơn vậy. Từ từ để các bạn, mà nãy chạy ra như 5,4 km/h. 5,6. 30% ga. Năm phẩy năm. Hồi nãy lên 6,2 luôn á. 5,8 luôn rồi nè. 6,3 luôn. Ghê vậy, 7,6 luôn. Ờ, 7,6 luôn. Đang đi nghịch nước đó. Nghịch nước nhưng mà xuôi gió.
Luôn hả?